Vị hôn phu thanh mai trúc mã đột nhiên phát hiện, vị hôn thê hay ghen của mình bỗng trở nên rộng lượng. Khi anh ta ân ái với em gái tôi, bị tôi bắt gặp, tôi không làm ầm lên mà còn giúp họ khóa cửa lại. Khi anh ta tuyên bố đính hôn với em gái tôi không khóc mà đổi giọng gọi một tiếng em rể. Ban đầu anh ta tưởng tôi thật sự trở nên kỳ lạ, cho đến khi anh phát hiện tôi đối mặt với anh đã không còn phản ứng, thậm chí hoàn toàn không quan tâm. Khi anh bị mọi người cổ vũ hôn em gái trước mặt tôi, anh cuối cùng cũng hoảng rồi, muốn chủ động tìm tôi để làm hòa, nhưng lại thấy tôi đem toàn bộ ảnh chụp chung và vô số quà tặng, tất cả cùng ném vào một cái thùng lớn. Thấy cảnh đó, sắc mặt Bùi Cẩm Nam biến đổi dữ dội, trong lòng dâng lên một nỗi hoang mang mãnh liệt. Anh lao đến nắm lấy tay tôi, kinh ngạc nhìn tôi. Đây là quà anh tặng em mà, tại sao lại vứt bỏ? Như thể có điều gì đó đã vượt khỏi tầm kiểm soát, khiến anh bất an không rõ lý do. Tôi không ngờ anh lại đột nhiên xuất hiện. Trước tiên là khựng lại một chút, rồi mới từ từ quay đầu lại, bình tĩnh nhìn thẳng vào mắt anh. Khoảnh khắc ấy, Bùi Cẩm Nam như thể cảm thấy cô gái trước mặt sắp rời xa anh. Tôi hít một hơi thật sâu, một loại chấp niệm trong lòng tôi đã buông bỏ. Không còn vướng bận ai là người được cha mẹ yêu hơn, không còn đau khổ vì đã từng cố gắng mà vẫn không được trân trọng, mọi thứ không còn liên quan đến tôi. Tôi muốn đi con đường của chính mình. Quà đã mốc rồi, nên em vứt đi thôi. Tôi theo bản năng muốn nói rõ ràng với Bùi Cẩm Nam, nói rằng tôi không còn yêu anh nữa, nhưng lại nhớ ra còn hơn 20 ngày nữa tôi mới đi, nên chỉ có thể nhẫn nhịn. Bùi Cẩm Nam thở phào nhẹ nhõm, gật đầu nói vứt cũng được. Dù sao cũng chẳng phải thứ gì quý giá, sau này mua lại là được. Tôi khẽ cười, chúng ta sẽ không đăng ký kết hôn nữa, cũng chẳng có cái gọi là sau này. Bùi Cẩm Nam, hãy suy nghĩ cho kỹ đi, ngoài anh ta ra, tôi dường như không có lựa chọn nào khác, không thể rời đi được. Sự lo lắng ban nãy có lẽ là dư thừa, nghĩ đến việc sắc mặt của Bùi Cẩm Nam đã hồi phục, cao cao tại thượng cau mày, sắc mặt không vui. A Giao, sau này em đừng chọc giận Thanh Thanh nữa. Lần này vốn dĩ là lỗi của em. Chẳng qua là Thanh Thanh đã cầu xin anh và bác trai bác gái rất lâu, mới giúp em được thả ra khỏi phòng cấm túc, lần này không tính toán với em nữa. Nhưng sau này tuyệt đối không được tái phạm. Anh liếc nhìn điện thoại, rồi tiếp tục, em tự lo cho mình đi, Thanh Thanh còn đang đợi anh đi tìm cô ấy trước. Nhìn theo bóng lưng anh, tôi lắc đầu, không nghĩ gì thêm, ôm thùng rác ra ngoài, luyến tiếc mà ném nó vào thùng rác. Đợi mọi việc xử lý xong, tôi quay về nhà mình nhưng lại thấy ba người đang ngồi trò chuyện với Bùi Cẩm Nam trên ghế sofa. Thấy tôi trở về, Thanh Thanh vội bước tới kéo tay tôi ngồi xuống. Chị à, để chúc mừng chị trở về, chúng em muốn tổ chức một bữa tiệc cho chị, mọi người đang bàn bạc đó. Chị cũng tham gia cùng tụi em đi. À đúng rồi, nãy nói tới đâu rồi nhỉ? Ca, ba cau mày liếc nhìn tôi, mang theo vài phần oán trách. Thanh Thanh, em vẫn quá hiền lành. Hắn đối xử với em như vậy mà em còn muốn tổ chức tiệc cho hắn. Cha mẹ cũng lạnh mặt, im lặng tỏ vẻ đồng tình. Bùi Cẩm Nam định nói lại thôi, nhưng cuối cùng vẫn không mở lời. Thanh Thanh khẽ cau môi, chui vào lòng mẹ. Làm nũng, ấy ra ngã. Ba mẹ, anh, Cẩm Nam, mọi người đừng giận chị nữa. Chắc chắn chị ấy không cố ý đâu, hơn nữa em cũng chẳng để tâm chuyện đó mà. Mọi người tha cho chị ấy lần này đi. Ba bị hành động trẻ con của em chọc cười. Bầu không khí dịu lại một chút, tôi nhìn cảnh tượng như một gia đình trọn vẹn trước mắt, tôi chỉ cảm thấy mỉa mai. Rõ ràng họ là người thân và vị hôn phu của tôi, vậy mà phải để Thanh Thanh đi thuyết phục họ, năn nỉ họ đừng giận tôi nữa. Mọi người đều cười cưng chiều. Mẹ xoa đầu Thanh Thanh, bất đắc dĩ nói, thôi được rồi, vì con, tha thứ cho nó lần này. Nụ cười trên mặt Thanh Thanh càng rạng rỡ, còn cố ý liếc tôi một cái. Đây là buổi tiệc đầu tiên mừng chị trở về, phải tổ chức thật long trọng một chút. Tạ Trương lập tức hùa theo, được đấy. Tôi nhớ A Giao thích hoa hồng nhất, giờ tôi sẽ cho người chuyển phát 3 vạn đóa hoa hồng đến để trang trí buổi tiệc. Mẹ cũng nở nụ cười trong mắt. A Giao thích nhất bánh kem matcha, mẹ sẽ đích thân làm cho con. Nhà đấu giá gần đây có chiếc váy trắng mới về, A Giao thích màu trắng nhất, anh sẽ cho người mua nó. Bùi Cẩm Nam vừa nói, vừa đưa ra hình ảnh và thông tin chiếc váy, đặt trước mặt tôi, mỗi người một câu, người này tiếp lời người kia. Sau khi bàn bạc xong mọi việc của buổi tiệc, mới chợt nhận ra sự im lặng của tôi. Bùi Cẩm Nam quan tâm nhìn tôi, A Giao, em có ý kiến gì về buổi tiệc không? Tôi không nhịn được khẽ cười khẩy, bình tĩnh nhìn mọi người. Ý kiến? Tôi không thích hoa hồng, tôi thích hoa tulip, tôi dị ứng với matcha, tôi cũng không thích màu trắng, tôi thích hoa hồng xanh. Bánh kem matcha, màu trắng, những thứ đó đều là thứ Thanh Thanh thích. Mọi người nghĩ tôi có thể có ý kiến gì? Lời tôi như một cái tát rõ ràng vào mặt ba người họ và Bùi Cẩm Nam. Ba, mẹ cười gượng, vội vàng xin lỗi. A Giao, xin lỗi,
là nhớ nhầm mất rồi. Con đừng để bụng, Tạ Trương thì sa sầm mặt lại, cáu kỉnh hét lên, Tạ Giao. Ý em là gì vậy? Bọn anh đâu có cố ý nhớ sai. Em tính toán như vậy làm gì? Bùi Cảnh Nam hơi nhíu mày. Vội vàng dỗ dành, A Giao, là bọn anh không đúng, em không thích mấy thứ đó, thì bọn anh sẽ đổi sang những gì em thích. Được không? Tôi lạnh lùng buông một câu, không cần. Rồi quay lưng bước đi, không ngoái lại. Nhìn theo bóng lưng tôi rời đi, ba người nhà họ Tạ và Bùi Cẩm Nam không hẹn mà cùng nảy ra một ý nghĩ. Tôi dường như đã thay đổi rất nhiều. Hôm sau, khi chuẩn bị đến nơi tổ chức tiệc, mấy chiếc xe dừng lại trước mặt. Thanh Thanh lập tức bước tới ôm lấy tôi. Chị ơi, lâu rồi chúng ta không gặp, chị đi cùng xe với em đến buổi tiệc được không? Em muốn ở bên chị thật tốt, còn muốn nói mấy lời tâm sự riêng của hai chị em mình. Tôi còn chưa kịp nói lời từ chối. Ba và mẹ mẫu đã hài lòng nhìn cảnh tượng chị em thân thiết này. Hai chị em nên giữ quan hệ tốt, vậy thì bọn ta đi xe khác. Hai con tranh thủ trò chuyện với nhau nhé. Sau khi họ đưa tôi và Thanh Thanh lên xe, họ mới cười rồi lên xe khác. Tôi tựa người vào cửa xe, phớt lờ người bên cạnh. Không biết từ lúc nào, con đường trước mắt ngày càng hẻo lánh, càng lúc càng vắng người. Tôi cảm thấy có điều gì đó không ổn, sắc mặt lạnh lại, nhìn về phía Thanh Thanh. Đây không phải đường đến buổi tiệc. Em định đưa chị đi đâu? Thanh Thanh không trả lời, vẫn cười ngọt ngào, nhưng lại vỗ tay hai cái. Tài xế phía trước đột ngột dừng xe, lấy ra một bình xịt, hướng về phía tôi phía sau mà xịt. Một mùi ngọt ngào kỳ lạ tràn vào khoang mũi. Tôi chỉ cảm thấy trước mắt dần trở nên mờ ảo, cuối cùng rơi vào bóng tối. Mất đi ý thức, khi tôi tỉnh lại lần nữa, phát hiện tay chân mình đều bị trói chặt. Tôi và Thanh Thanh bị trói lưng chạm lưng. Một quả bom đang đếm ngược phân cách giữa hai người, quấn quanh cả hai thân thể, bụi phủ kín khắp nhà máy bỏ hoang, trống rỗng lạnh lẽo. Tên bắt cóc cầm điện thoại, cung kính hỏi Thanh Thanh. Tiểu thư Tạ, tôi đã liên lạc với người họ Tạ và Cẩm Nam rồi. Họ sẽ đến ngay thôi, tôi còn cần làm gì nữa không? Không cần đoán. Tôi cũng biết tất cả chuyện này đều là cô ta sắp đặt. Tôi cố vùng vẫy vài lần, lạnh lùng hỏi Thanh Thanh, rốt cuộc em muốn làm gì? Thanh Thanh cười khúc khích, làm gì à? Tất nhiên là bắt nạt chị rồi. Tiểu Lý, đánh cho tôi, nhớ kỹ. Nhắm vào chỗ không nhìn thấy được mà đánh. Thấy tên bắt cóc vung gậy bóng chảy trong tay, hắn cười vô cùng đắc ý. Tạ Giao, đừng tưởng chị quay về là có thể thay đổi gì. Ba mẹ, anh trai, cả Cẩm Nam nữa, trong lòng họ chỉ có mình em thôi, không tin hả? Hay là để chúng ta thử nghiệm đi. Tôi nghiến răng chịu đau, sắc mặt trắng bệch như giấy, nhưng trong lòng vẫn còn một chút mong đợi không nên có. Ngay sau đó, tiếng bước chân rầm rập vang lên từ xa, tên bắt cóc hoảng sợ bỏ chạy. Ba và mẹ, Tạ Trương và Bùi Cẩm Nam cũng lập tức chạy tới, tóc tai quần áo ai nấy đều lộn xộn, thở dốc từng hơi lớn. Thấy tôi và Thanh Thanh trong tình cảnh thê thảm, bốn người đều thất tim lại, trong mắt tràn đầy đau lòng. Bùi Cẩm Nam lo lắng hỏi, A Giao, Thanh Thanh, hai người không sao chứ? Thấy bom đang buộc trên người chúng tôi, tất cả đều bối rối không biết bắt đầu từ đâu. Quả bom không ngừng đếm ngược. Mọi người nín thở. Nước mắt Thanh Thanh không ngừng rơi, nhưng vẫn giả vờ kiên cường mở miệng. Ba mẹ, anh trai, Cẩm Nam, thời gian bom sắp hết rồi, chỉ cứu được một người thôi, em chết cũng không sao đâu. Hay là, mọi người cứu chị em trước đi. Bốn người nhìn nhau, trong mắt đều là do dự và giằng xé. Ai cũng vô cùng lo lắng. Khoảnh khắc này, tôi và Thanh Thanh đồng thời hướng về họ, gửi ánh mắt khao khát được sống sót. Vẻ mặt tôi vẫn bình tĩnh, nhưng trong lòng lại bất an. Họ sẽ chọn tôi sao? Thế nhưng giây sau, tôi thấy được ánh mắt áy náy của họ. Ba là người đầu tiên phá tan sự im lặng. A Giao, Thanh Thanh yếu đuối, nhút nhát, chúng ta cứu nó trước, con chịu khó đợi chút, đợi đưa nó ra ngoài an toàn rồi, chúng ta lập tức quay lại cứu con. Những người khác cũng không phản đối. Họ tránh ánh mắt của tôi, bắt đầu cởi dây trói cho Thanh Thanh. Trái tim tôi lập tức chìm xuống đáy vực. Nước mắt tuyệt vọng trào dâng. Không sao kiềm chế được, rõ ràng đã biết sẽ là kết cục này, tại sao tôi vẫn còn mong đợi ở họ. Thấy dây trói của Thanh Thanh đã được tháo, người nhà Tạ và Cẩm Nam vội ôm lấy cô ấy lao ra ngoài, chỉ để lại cho tôi một cái bóng lưng. Bên ngoài, Thanh Thanh khóc lóc vùi vào lòng Bùi Cẩm Nam, còn nắm chặt tay ba và mẹ không buông. Ba mẹ, anh trai, Cẩm Nam, em sợ quá, em thật sự chưa chết sao, em thật sự còn sống rồi. Mọi người vội vàng an ủi, giúp cô ấy lau nước mắt. Hoàn toàn không có ai nhớ ra, trên người tôi vẫn còn bom. Tí tách, âm thanh, đếm ngược như lưỡi hái tử thần. Tôi chỉ có thể nghiến răng,
trấn tĩnh để tự cứu, không biết vùng vẫy bao lâu. Trên người tôi đã thêm không ít vết thương, tôi đã thử mọi cách. Cuối cùng cũng thoát ra được, còn 10 giây nữa là bom nổ, tôi không quay đầu lại nữa, phát huy tốc độ nhanh nhất trong đời. Tôi lao ra ngoài thật nhanh, ầm một tiếng, tiếng nổ rung trời vang lên, sóng xung kích dội thẳng vào tôi, khiến tôi ngất đi tại chỗ. Lần nữa mở mắt ra, toàn thân tôi đau đớn vô cùng, nhưng điều tuyệt vọng hơn là tôi phát hiện mình bị giam giữ, bị nhốt trong phòng cấm của nhà họ Tạ. Tôi vừa mới bị bắt cóc, họ không đưa tôi đến bệnh viện, tại sao còn giam tôi ở đây? Do sự thiên vị trước đó của họ, tôi sớm đã mắc chứng sợ không gian kín, bị nhốt ở đây tôi thực sự không chịu nổi. Tôi đập cửa liên tục không ngừng, thở dốc đến khàn cả giọng, thả tôi ra, tại sao lại nhốt tôi? Lúc này giọng Bùi Cẩm Nam vang lên từ bên ngoài. A Giao, đừng gọi nữa, lần này em sẽ bị giam 30 ngày. Anh cứ nghĩ em đã thay đổi, nhưng bọn bắt cóc đã khai rồi. Vụ bắt cóc và vụ nổ là do em tự dàn dựng. Em có biết Thanh Thanh bị dọa đến mức nào không? Nếu em còn không biết hối cải, thì không chỉ đơn giản là bị nhốt như vậy đâu. Nghe xong tôi cảm giác trời đất sụp đổ. Rõ ràng tất cả là Thanh Thanh tự dựng lên. Tại sao lại là tôi? Tôi dựa vào cánh cửa, vô lực gào lên. Tôi không làm những chuyện đó. Tôi bị chứng sợ không gian kín. Thả tôi ra đi. Sắc mặt Bùi Cẩm Nam lập tức thay đổi. Trước đây em đâu có chứng sợ này. Sao bây giờ lại đột nhiên có? Đừng ngụy biện nữa. Anh còn định nói thêm, thì giọng của Thanh Thanh vang lên. Ba mẹ. Hay là mọi người thả chị ấy ra đi? Chắc chắn chị ấy không cố ý đâu. Mẹ kéo tay cô ấy lại, thở dài. Con vẫn quá hiền lành rồi. Tạ Trương cũng không vui nói. Chỉ là giam cấm một thời gian thôi. Lần này nó làm hại con ra nông nỗi này, mà con còn muốn thả nó ra. Đây là sự trừng phạt mà nó đáng phải nhận. Bùi Cẩm Nam cũng chắn trước lối lên gác xếp của cô ấy, khuyên cô ấy rời đi. Thanh Thanh, em ngoan ngoãn tĩnh dưỡng đi. Anh sẽ mua cho em một dây chuyền đá quý, coi như bù đắp cho nỗi sợ em trải qua lần này, được không? Người nhà tôi cũng phụ họa theo. Thêm cả một mẫu túi xách mới nữa. Tiếng bước chân ngày càng xa. Tôi tuyệt vọng đến cực độ, liên tục đập cửa hét lên, thả tôi ra. Tôi gào khàn cả giọng, cơ thể không ngừng run rẩy. Tất cả ván gỗ, ghế gỗ tôi có thể dùng đều đem ra, đập vào cửa đến mức tay tôi đẫm máu. Nhưng vẫn không mở được, cuối cùng kiệt sức đến mức ngất đi. Khi tỉnh lại, mùi thuốc khử trùng trong bệnh viện tràn vào mũi. Điện thoại đặt đầu giường reo liên tục. Tôi gắng gượng ngồi dậy, mới phát hiện là Cần Lao gọi đến. Tôi vội vàng nghe máy. A Giao, vé máy bay của em anh đã đặt rồi, em đã nhận được tin nhắn chưa? Văn Ngôn à? Tôi vội xem tin nhắn. Khi thấy thông tin xuất vé, lập tức cảm thấy nhẹ nhõm. Em nhận được rồi, là đi sau 7 ngày đúng không? Em sẽ khởi hành đúng giờ. Cảm ơn anh đã mua vé máy bay cho em. Vừa dứt lời, cửa phòng bệnh đột nhiên bị đẩy ra. Bùi Cẩm Nam lao đến, nắm chặt lấy tay tôi. Giọng anh đầy căng thẳng. Vé máy bay? Vé máy bay gì cơ? Tôi không ngờ anh ta lại đột nhiên xuất hiện. Tôi giật tay lại theo bản năng, rồi lặng lẽ tắt điện thoại. Lạnh nhạt đáp, không có gì cả. Anh nghe nhầm rồi, anh lại muốn bắt tôi nhốt vào phòng cấm nữa à? Tôi đối diện ánh mắt trống rỗng của anh ta. Bùi Cẩm Nam hơi khựng lại, rồi cau mày nhẹ. A Giao, lời em nói lạ vậy. Lần này rõ ràng là lỗi của em. Thanh Thanh đã cầu xin anh và bác trai bác gái rất lâu, mới thả em ra được. Lần này anh không tính toán với em nữa, nhưng sau này tuyệt đối đừng tái phạm. Anh liếc nhìn điện thoại, rồi nói tiếp, em dưỡng thương cho tốt nhé. Thanh Thanh vẫn đang nằm viện, anh qua chăm sóc cô ấy trước. Cửa phòng bệnh khép lại, trong phòng lại chỉ còn lại một mình tôi, trên người tôi toàn là vết thương lớn nhỏ. Môi khô nứt, khát đến sắp kiệt sức cũng không có ai chăm sóc, y tá đến thay thuốc tốt bụng cho tôi uống nước. Còn tán gẫu với tôi vài chuyện, có cô gái kia thật sự may mắn ghê, đúng là tiểu thuyết ngôn tình bước ra đời thực. Chỉ là sốt nhẹ thôi mà. Vậy mà có trai đẹp đưa vào bệnh viện đã đành, cha mẹ còn mạnh tay bao hết nguyên cả tầng. Anh trai thì điều động vô số bác sĩ hàng đầu trong đêm, nói nhất định phải cứu cô ấy, người nhà và bạn trai cô ấy vẫn luôn ở bên chăm sóc, không rời nửa bước, thật đúng là được cưng chiều. Thấy tôi mãi không có phản ứng gì, y tá lại hỏi, cô gái, người nhà cô đâu rồi, cô bị thương nặng thế này. Sao không ai đến chăm cô cả, người nhà cô thật vô trách nhiệm. Tôi nhìn y tá, cười tự giễu. Người cô vừa nói chính là người nhà và bạn trai tôi đó. Y tá sững người lại, cười gượng gạo. Vậy sao? Sau khi thay thuốc xong, y tá lập tức rời đi nhanh nhất có thể. Không dám quay đầu lại, căn phòng bệnh trở lại yên tĩnh. Tôi thản nhiên nhắm mắt nghỉ ngơi. Suốt 2 ngày liên tiếp, tôi nghe y tá bàn tán ngưỡng mộ Thanh Thanh, tôi đều giả như không nghe thấy.
Tôi và Thanh Thanh xuất viện cùng ngày. Không có ai đến đón tôi, chỉ lặng lẽ về nhà một mình. Buổi chiều, người giúp việc vừa mở cửa một căn phòng để dọn dẹp, thì đột nhiên hét lên, phu nhân Diệp. Vòng tay tổ truyền của bà bị người ta làm vỡ rồi, chiếc vòng trên đất chỉ còn vài mảnh vỡ vụn. Mẹ thấy cảnh tượng đó, chỉ thấy trước mắt tối sầm lại. Mau trích xuất camera, điều tra xem ai làm vỡ. Sau khi mở camera giám sát thì phát hiện hôm nay đi qua căn phòng đó, chỉ có tôi và Thanh Thanh. Trong chốc lát sắc mặt của tất cả mọi người đều trầm xuống. Ba mẹ đều nhìn tôi với ánh mắt trách móc. Chuyện bắt cóc còn chưa nguôi, mọi người. Theo phản xạ chất vấn, A Giao, có phải con làm vỡ vòng tay của bác gái không? Không phải con, tôi bình thản trả lời. Nếu mọi người không tin thì có thể kiểm tra dấu vân tay, đủ rồi đó. Rốt cuộc con định nói dối đến bao giờ nữa? Không phải con thì còn là ai? Tạ Trương nhìn tôi đầy thất vọng. Không hề nghĩ đến khả năng nào khác. Ba mẹ cũng mang ánh mắt thất vọng y như vậy. Nếu con không chịu nhận sai, người đâu? Kéo nó ra ngoài quỳ. Bao giờ chịu nhận sai thì mới cho nó vào. Ngay sau đó, một nhóm vệ sĩ lập tức lao đến, ấn chặt vai tôi lại, đẩy tôi ra ngoài. Lần này tôi đã quá rõ kết quả rồi. Chỉ lặng lẽ đứng đó, không nói lời nào. Trời đen như mực. Mưa lớn như chút nước, ngay lập tức làm tôi ướt sũng từ đầu đến chân. Nước mưa lạnh buốt thấm vào từng tấc da thịt. Tôi bị ai đó đá mạnh vào đầu gối. Ngã nhào về phía trước, lảo đảo quỳ rạp trên đất. Tôi không làm gì sai cả. Tôi muốn đứng dậy. Hai tay chống xuống đất. Vừa mới chống người lên thì lại bị đá thêm cú nữa. Lòng bàn tay bị chảy ra. Đau rát bỏng cháy. Những vết thương vừa lành trên người tôi lại toát ra. Thấm máu đỏ cả áo. Tôi cố chấp ngẩng đầu nhìn lên. Nhìn vào khung cảnh ấm áp bên trong ô cửa sổ sát đất. Nghe thấy tiếng cười vui vẻ trong nhà. Trái tim tôi như bị bóng tối và đau đớn nuốt chửng. Trên bàn toàn là món Thanh Thanh thích ăn. Cô ấy cười đến cong cả mắt, tận hưởng cảnh cha mẹ, anh trai và Cẩm Nam gắp đồ ăn cho em ấy. Món ăn trong bát nhỏ trước mặt vẫn còn bốc khói. Y Mây vội xua tay, mọi người đừng gắp nữa. Em ăn không nhiều đâu, không biết là nước mắt hay nước mưa. Hoàn toàn làm mờ tầm nhìn của tôi. Tôi vẫn còn nhớ, trước kia cho dù xảy ra chuyện gì, họ luôn kiên định tin tưởng tôi. Luôn đứng về phía tôi. Thậm chí còn nói, A Giao dù làm gì cũng đúng. Chúng tôi tin A Giao. Trên bàn ăn cũng đều theo sở thích của tôi. Thậm chí vì tôi mà họ thay đổi cả sở thích của mình. Nhưng giờ đây, sự cưng chiều duy nhất ấy cũng đã dành cho Thanh Thanh. Khung cảnh trước mắt dần biến mất. Chìm vào bóng tối. Tôi không biết mình đã quỳ bao lâu. Không gắng gượng nổi nữa thì ngất đi. Lúc tỉnh lại lần nữa, trước mắt là gương mặt của Cẩm Nam. Đầy vẻ hối lỗi, anh ta thổi nhẹ bát cháo trong tay. Thấy tôi tỉnh rồi, anh nhẹ nhàng đưa cháo đến miệng tôi. Ăn nhiều chút cháo, vừa ấm vừa mềm. Vào bụng liền thấy ấm áp. Tôi không hiểu. Tại sao thái độ của anh ta lại thay đổi, tự nhiên đối xử tốt với tôi như vậy? Đã xảy ra chuyện gì sao? Anh ta tỏ vẻ lạnh nhạt, xa cách, ánh mắt nhìn về phía Cảnh Nam đầy thản nhiên. Động tác chợt khựng lại. Một đoạn camera khác được trích xuất ra, vòng tay của bác gái là do Thanh Thanh sơ ý làm vỡ. Cô ấy không dám nhận là vì quá sợ hãi. Đừng trách cô ấy, trong lòng tôi chỉ thấy mỉa mai, tôi thất vọng nhắm mắt lại. Không muốn nói chuyện với anh ta nữa, tôi đã chịu bao nhiêu đau khổ, chỉ vì một câu Thanh Thanh sợ hãi, là có thể phủi tay bỏ qua. Nhưng có truy cứu cũng chẳng để làm gì, họ yêu chiều Thanh Thanh như thế. Sao có thể thật sự trách phạt cô ta chứ? Tôi nắm chặt điện thoại, chỉ mong thời gian trôi nhanh hơn chút nữa, nhanh đến ngày tôi rời khỏi đây. Thấy tôi như vậy, Cẩm Nam cũng hơi bất lực. Anh nhẹ nhàng dỗ dành, A Giao, chúng ta sắp kết hôn rồi mà. Em vui vẻ một chút được không? Đừng dùng bộ dạng này, để đối mặt với lễ cưới của chúng ta. Tôi từ từ mở mắt ra. Nhìn thẳng vào anh ta, kết hôn. Chúng ta khi nào nói sẽ kết hôn? Bùi Cẩm Nam hơi khựng lại, khóe môi cong nhẹ. Anh dịu dàng giải thích, em quên rồi à? Hai nhà mình định là trước 27 tuổi sẽ kết hôn. Năm nay em đã 26 rồi, cũng đến lúc rồi. Tôi chợt nhớ ra chuyện này. Ánh mắt cúi xuống, khẽ liếm đôi môi khô nứt. Anh vẫn còn muốn cưới em sao? Anh chỉ siết chặt lấy tay tôi, trịnh trọng nói, dĩ nhiên là muốn, từ nhỏ đến lớn, nguyện vọng lớn nhất của anh là được cưới em làm vợ, ngoài em ra. Anh chẳng cần ai khác. Tôi nhìn anh ta chằm chằm, rồi bỗng bật cười, nhưng tôi không còn muốn lấy anh nữa. Câu nói còn chưa dứt, thì bị tiếng ồn bên ngoài cắt ngang. Tiếng hét chói tai của Thanh Thanh vang lên khắp nơi. Phó Cẩm Nam nghe thấy tên mình.
Phó Cẩm Nam vội vàng đặt bát cháo xuống, lao ra ngoài với tốc độ nhanh nhất. Tôi cũng xuống giường, lần theo hướng phát ra tiếng động. Thanh Thanh đang cầm dao gọt hoa quả kề vào cổ tay. Rạch ra một lớp da, máu bắt đầu rỉ ra, mắt đỏ hoe, vẻ mặt tiều tụy và điên cuồng. Người nhà họ Tạ và Phó Cẩm Nam đứng không xa. Căng thẳng nhìn cô ta, cảnh giác nhìn chằm chằm con dao trong tay, sợ cô ta thực sự sẽ làm. Thanh Thanh, bình tĩnh lại, đừng như vậy, được không? Thanh Thanh, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tại sao em phải như thế? Nói với ba mẹ được không? Chuyện gì cũng có thể giải quyết. Thấy tôi xuất hiện, mắt Thanh Thanh lập tức đỏ hoe. Nức nở lên tiếng, xin lỗi, ba mẹ, anh trai, kiếp sau chúng ta lại làm người một nhà. Vừa dứt lời, cô ta không do dự mà hành động, máu phun ra ngay lập tức. Cô ta cười bi thảm, rồi nhắm mắt lại. Thanh Thanh, ba người họ và Phó Cẩm Nam đồng thanh hét lên. Vẻ mặt vô cùng hoảng loạn, vội vàng lao đến bế lấy Thanh Thanh. Một mảnh giấy rơi ra khỏi tay cô ấy. Chỉ viết một câu đơn giản, Phó Cẩm Nam. Em thích anh, yêu anh nhiều. Họ đều nhìn thấy nội dung mảnh giấy. Nhất thời im lặng. Là người đầu tiên phá vỡ bầu không khí. Mau đưa Thanh Thanh đến cấp cứu. 4 người lúc này mới tỉnh táo lại, rồi rít luống cuống, mất hết lý trí, quây quanh Thanh Thanh. Phó Cẩm Nam bế ngang Thanh Thanh lên. Mẹ vội vàng tìm cách cầm máu giúp cô ta, thấy cô ta nhíu mày vì đau đớn. Bà ta như muốn thay cô ta chịu đựng tất cả, cả đám người vội vàng rời đi. Tôi chỉ lặng lẽ quay về phòng. Tôi sớm đã đoán được sẽ có kết cục này. Sáng hôm sau tỉnh dậy, ba mẹ, Tạ Diễn và Phó Cẩm Nam đều trở về nhà. Ngồi cạnh giường tôi, nhìn tôi đầy vẻ quan tâm. A Giao, vết thương trên người con còn đau không? Mẹ xót xa thổi nhẹ lên vết thương trên tay tôi, động tác bôi thuốc nhẹ nhàng đến lạ kỳ. Tạ Diễn cũng ngồi một bên, vừa gọt táo vừa im lặng. Ba sai người mang đến một con gấu bông, đặt bên cạnh tôi. A Giao, hồi nhỏ không ôm gấu bông thì con không ngủ được. Con gấu cũ bị mất rồi, ba đã mua cho con cái mới. Phó Cẩm Nam bưng đến một phần cơm dinh dưỡng được chuẩn bị kỹ càng. Còn muốn đút cho tôi ăn. A Giao, món này là anh tự tay làm đấy, toàn là món em thích ăn. Nếm thử đi. Đối mặt với sự quan tâm đột ngột này, trong khoảnh khắc ấy, tôi gần như tưởng mình trở về quá khứ. Trước đây khi tôi bệnh, họ cũng chăm sóc tôi như thế. Chốc lát, tôi lỡ đắm chìm trong sự ấm áp giả tạo này. Ăn xong bữa cơm, mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Sắc mặt dường như thư thái hơn. Tạ Diễn hơi lo lắng và do dự, thăm dò hỏi. A Giao, con thấy đỡ hơn chút nào chưa? Có chuyện gì thì nói đi. Nhìn thấy từng khuôn mặt mong đợi của họ, tôi lập tức rút khỏi cảm xúc vừa rồi. 4 người đưa mắt nhìn nhau, nhưng vẫn trốn tránh. Không biết bao lâu sau, mẹ cuối cùng cũng không nhịn được mà mở lời. A Giao, chúng ta rất thương Thanh Thanh, đứa trẻ ngốc nghếch ấy. Nó thích Cẩm Nam như thế, nhưng chưa bao giờ nghĩ sẽ tranh với con. Nó luôn nhẫn nhịn không nói. Nhưng khi nghe tin hai đứa sắp kết hôn, nó không chịu nổi cú sốc, mới cắt cổ tay tự sát. Điều nó mong muốn nhất chính là được kết hôn với Cẩm Nam. Dù chỉ là giả cũng không sao, hay là con hãy thành toàn cho nó một lần đi. Phó Cẩm Nam vội vàng mở miệng. A Giao, em yên tâm. Anh chỉ kết hôn với Thanh Thanh, chỉ để giúp cô ấy thực hiện tâm nguyện. Anh chỉ yêu em, chuyện này sẽ không bao giờ thay đổi. Tạ Diễn cũng lên tiếng khuyên nhủ. A Giao, em và Cẩm Nam là thanh mai trúc mã, con người nó như thế nào? Chẳng lẽ em còn không yên tâm? Thanh Thanh chỉ có một nguyện vọng này, em hãy cho cô ấy toại nguyện một lần đi. Đúng đó, Thanh Thanh cơ thể yếu đuối. Nếu lần này không được như ý, có thể thật sự sẽ làm chuyện cực đoan. Ba cũng gật đầu tán thành, ngay lúc họ tưởng sẽ phải khuyên nhủ rất lâu. Tôi lại đột ngột lên tiếng, bình tĩnh đáp, được thôi. Các người cứ tự nhiên mà tổ chức. Cẩm Nam, dù anh có thật sự cưới cô ấy cũng không sao. Vừa dứt lời, tôi lạnh mặt đuổi bọn họ ra khỏi phòng. Từ đó, khắp nhà treo đèn kết hoa. Trên cửa và tường đều dán chữ hỉ đỏ rực rỡ. Thanh Thanh thật sự sắp lấy chồng rồi sao? Không ngờ lại nhanh như vậy. Tạ Diễn nắm chặt tay Thanh Thanh, không kìm được rơi vài giọt nước mắt xúc động. Ba đứng một bên gọi điện, liên hệ người chuẩn bị lễ cưới. Tạ Diễn gọi điện báo tin mừng cho thân hữu, thông báo chuyện cưới hỏi. Phó Cẩm Nam còn bỏ hết công việc, dốc toàn lực chuẩn bị mọi việc cho đám cưới. Dù chỉ là cưới giả, nhưng lại tổ chức rất long trọng. Nói là giả, ai mà tin nổi. Tôi chỉ lặng lẽ đi ngang qua bọn họ. Dù tin tức sôi sục, nhưng chẳng ai để ý đến tôi. Cho đến hôm đó, sinh nhật của Thanh Thanh đã đến.
Thanh Thanh, con không muốn trang điểm ở nhà, hay tổ chức một bữa tiệc, chúng ta còn chuẩn bị rất nhiều quà cho con nữa, chắc chắn con sẽ thích. Ba mẹ vừa dỗ ngọt, vừa đưa ra một chiếc váy cưới. Thanh Thanh sắp kết hôn rồi. Con cũng lớn rồi, ba mẹ đã chuẩn bị váy cưới cho con, xem thử có thích không. Tạ Diễn cũng tặng một lá bùa nhân duyên. Đây là chị quỳ 3 lần 9 lạy mới xin được. Thanh Thanh, chị chúc em và Cẩm Nam kết thành uyên ương trăm năm hạnh phúc. Phó Cẩm Nam như làm ảo thuật, lấy ra một chiếc hộp nhẫn, ánh mắt dịu dàng. Thanh Thanh, đây là nhẫn cưới của chúng ta, làm theo kích cỡ ngón tay của em. Thanh Thanh mừng rỡ đến nghẹn lời, hai mắt đỏ hoe không kiềm được. Cảm ơn ba mẹ, cảm ơn anh trai, cũng cảm ơn Cẩm Nam. Bốn người cùng nhau hát bài chúc mừng sinh nhật, còn Thanh Thanh thì hạnh phúc nhắm mắt. Bắt đầu ước nguyện, sắp kết hôn rồi. Dù là giả, nhưng em vẫn hy vọng Cẩm Nam sẽ hôn em một cái. Nói xong, cô mở mắt ra, đôi mắt đẫm lệ. Quay sang nhìn tôi đang đứng ngoài đám đông. Chị ơi, chị có thể để Cẩm Nam hôn em không? Tôi vẫn giữ vẻ mặt vô cảm đó, bình thản mấp máy môi. Tùy các người. Hôm đó tôi đồng ý quá dễ dàng, chỉ vì mong Thanh Thanh lại định tự sát, nên mọi người mới vội vàng chuẩn bị hôn lễ. Thế nhưng đến lúc này, Phó Cẩm Nam mới nhận ra điều bất thường ở tôi. Tôi không chỉ là đồng ý nhẹ nhàng, mà còn giống như hoàn toàn không quan tâm, không để ý đến chuyện cưới giả, không để ý anh ấy cưới ai, càng không để ý đến anh ấy nữa. Trái tim Phó Cẩm Nam đột nhiên thắt lại. Vừa định mở miệng, Tạ Diễn đã lên tiếng khuyên nhủ. Hôm nay là sinh nhật của Thanh Thanh, tất nhiên là phải đáp ứng nguyện vọng của cô ấy. Cẩm Nam, hôn cô ấy một cái đi. Ba và mẹ cũng khuyên nhủ. Đúng thế, hôm nay sinh nhật cô ấy. Cẩm Nam, hôn Thanh Thanh một cái đi. Phó Cẩm Nam do dự rất lâu, nhìn thấy nước mắt Thanh Thanh ngày càng nhiều. Cuối cùng, anh ấy cúi người xuống và hôn vào khóe môi Thanh Thanh. Một nụ hôn nhanh chóng thoáng qua, ba người còn lại liền vỗ tay khen ngợi. Tôi nhìn cảnh tượng này và khẽ cười. Lấy đại một ít đồ ăn trong bếp cho no bụng, rồi lên lầu. Để lại tất cả sự ồn ào phía sau. 3 ngày trước khi rời đi, tôi đã sắp xếp xong tất cả những kỷ niệm cùng ba mẹ, anh trai, cùng những kỷ niệm với Phó Cẩm Nam. Hơn 1000 bức ảnh, vô số món quà, tất cả được nhét vào một cái hộp lớn. Tôi ôm hộp đi ra ngoài, không còn lưu luyến, ném vào thùng rác. Gia đình Tạ và Phó Cẩm Nam, tôi đã hoàn toàn buông bỏ, không còn kỳ vọng vào họ nữa. Ném xong, tôi tình cờ gặp Phó Cẩm Nam. Anh ấy gọi tôi lại, anh ấy không thể kiềm chế gọi tôi. A Giao, em vừa ném cái gì vào thùng rác? Tôi nhìn anh ta, vẻ mặt lạnh lùng. Phó Cẩm Nam cảm thấy tim mình chậm lại một nhịp. Anh ấy có chút lo lắng, anh ấy vội vàng bước lên, nắm lấy cổ tay tôi và nhẹ nhàng giải thích. A Giao, Thanh Thanh trước đây đã từng đe dọa tự sát. Cảm xúc của cô ấy vẫn chưa ổn định, nụ hôn đó chỉ là để làm em ấy yên tâm thôi, em đừng hiểu lầm. Sau đó, anh ấy còn đưa cho tôi một thiệp mời cưới màu đỏ có mạ vàng. Ngày cưới, em đến nhé, tôi đảm bảo sẽ không có bất kỳ hành động vượt quá giới hạn với Thanh Thanh đâu. Cưới chỉ là làm cho cô ấy vui thôi mà. Ngày 10 tháng 10, đúng ngày em rời đi, tôi nhìn vào thiệp mời cưới, chỉ im lặng. Phó Cẩm Nam nghĩ tôi đã đồng ý. Anh ấy thở phào nhẹ nhõm, rồi tiếp tục chuẩn bị cho hôn lễ. 2 ngày trước khi rời đi, cửa phòng tôi bị gõ. Tôi mở cửa. Vừa hay gặp Thanh Thanh mặc váy cưới, đeo nhẫn cưới và bùa nhân duyên. Thanh Thanh mặc váy cưới, đeo nhẫn cưới và bùa nhân duyên. Có chuyện gì vậy? Tôi vô thức nhíu mày. Thanh Thanh cười đắc ý. Chị thật vô dụng. Chỉ là tôi giả vờ thôi. Ba mẹ chị, anh trai chị đều đồng ý cho tôi và Cẩm Nam kết hôn. Tất cả chỉ là khai vị thôi. Từ bây giờ, mọi thứ của chị đều là của tôi. Nghe thấy tiếng bước chân ngày càng gần, Thanh Thanh đột nhiên rút ra một chiếc kéo, cắt nát váy cưới và bùa nhân duyên và còn ném nhẫn cưới ra ngoài. Sau đó, cô ấy vứt kéo đi, ôm váy cưới. Nước mắt tuôn rơi. Chị à, tôi biết chị không muốn tôi và Cẩm Nam kết hôn, nhưng đây chỉ là một đám cưới giả thôi. Không phải đã đồng ý rồi sao? Tại sao lại đối xử với tôi như thế này? Tôi biết chị không muốn tôi và Cẩm Nam kết hôn, nhưng đây chỉ là một đám cưới giả. Không phải đã đồng ý rồi sao? Tại sao lại đối xử với tôi như thế này? Nhìn thấy em ấy khóc, tôi chỉ nhìn với vẻ mặt bình thản, như thể đang một vở kịch hài. Quả nhiên ngay sau đó, ba, mẹ, Tạ Trương và Phó Cẩm Nam vội vã chạy đến. Thanh Thanh, đừng khóc nữa, được không? Khóc thành mèo con rồi kìa. Ngày kia còn phải kết hôn đấy, rồi nếu còn khóc nữa sẽ không đẹp đâu. Mẹ đau lòng lau nước mắt cho Thanh Thanh. Phó Cẩm Nam nhìn thấy cảnh tượng hỗn độn này, đột nhiên nhìn về phía tôi, với giọng điệu đầy thất vọng. A Giao, về chuyện đám cưới này, tôi đã đồng ý rồi.
Sẽ không tại sao chị lại cứ phải làm khó Thanh Thanh. Sau đó, khi quay sang nhìn Thanh Thanh, anh ấy lại lập tức dịu dàng. Những thứ này bị hủy không sao đâu, anh sẽ mua cho em một chiếc nhẫn cưới mới, đắt hơn, được không nếu cần, tôi sẽ đi cầu cho bùa nhân duyên. Váy cưới thì ba mẹ sẽ chuẩn bị lại, chọn một chiếc đẹp hơn. 4 người khó khăn lắm mới dỗ được Thanh Thanh, rồi dẫn cô ấy đi. Không ai nhìn tôi một cái, lúc này. Thanh Thanh đột nhiên quay đầu lại, cười thách thức tôi. Dùng môi nói một câu, Tạ Giao. Chị không thể thắng tôi đâu, tôi đóng cửa lại và mỉm cười nhẹ. Sau đó lặng lẽ mở điện thoại đặt mua 10 kg xăng và một xác giả. Tôi thực sự đã thua, nhưng Thanh Thanh cũng không thể thắng, bởi vì người sống mãi mãi không thể thắng được người chết, bởi vì người sống mãi mãi không thể thắng được người chết. Ngay trước khi rời đi, tôi ngồi trước bàn, từng nét viết ra giấy từ bỏ quan hệ cha con, rồi quyết đoán ấn dấu tay. Xong tôi thở phào một hơi. Viên đá lớn trong lòng tôi ngay lập tức được rời đi. Từ bây giờ, tôi không có gia đình, chỉ có công dưỡng. Sau đó tôi lại viết một lá thư từ bỏ hôn ước. Cuộc hôn ước đã được tôi và Phó Cẩm Nam định ra từ nhỏ. Từ giờ về sau sẽ không còn liên quan đến tôi nữa. Cuối cùng tôi mở ngăn kéo. Bên trong là một chiếc USB, đây là tôi mới nhận được cách đây 2 ngày. Bên trong chính là đoạn giám sát về đau khổ tôi phải chịu. Thanh Thanh đã sai khiến tôi chịu đựng. Chiếc mặt nạ giả dối này cũng đã đến lúc bị lột bỏ hoàn toàn. Tôi bỏ 3 món quà vào những hộp quà có màu khác nhau, để gọi dịch vụ chuyển phát nhanh cùng thành phố, đặt lịch gửi đến tay họ đúng vào ngày mai. Vào ngày tôi rời đi, khi tôi tỉnh dậy, cả nhà đã không còn ai. Họ đã đi trước đến lễ cưới. Đột nhiên, điện thoại của tôi bắt đầu rung. Tôi lấy điện thoại ra, thấy trong nhóm gia đình, Thanh Thanh đã gửi vài bức ảnh từ buổi lễ cưới. Cùng một bức ảnh nắm tay Phó Cẩm Nam. Thanh Thanh cố tình hỏi tôi, chị có đến tham gia đám cưới không? Giờ vẫn kịp không? Ngay sau đó, cha mẹ của tôi lập tức gửi một tin nhắn, đừng đến, phòng tránh lại làm rối loạn. Thậm chí, chị cả cũng hôm nay không được đến. Cuối cùng, Phó Cẩm Nam cũng gửi một tin nhắn giống vậy. Chị cứ ở nhà nghỉ ngơi đi. Đợi đám cưới kết thúc, chúng tôi sẽ trở lại. Tôi nhìn một chút rồi mỉm cười. Rồi đột nhiên gõ một dãy chữ, nếu vậy, tôi sẽ không đến nữa, món quà tôi đã gửi đi rồi, nhớ nhận nhé. Đợi các bạn trở về, tôi sẽ gửi một món quà bất ngờ. Sau khi gửi thành công tin nhắn, tôi tắt điện thoại, rồi đổ xăng khắp phòng. Cuối cùng, tôi chuẩn bị sẵn manơ canh giả, đặt nó vào vị trí đã chuẩn bị, nhặt hành lý và ra ngoài. Tôi lơ đãng châm lửa. Ngọn lửa nhanh chóng lan ra, cháy rụi toàn bộ căn phòng. Đối diện với ngọn lửa bùng cháy, tôi xách vali lên và lên xe chạy đến một cuộc sống hoàn toàn mới. Và không bao giờ ngoái lại.